Chuyện chưa biết về Phùng Thiệu Phong, lý do anh nhiều lần tìm cách tái hôn với Triệu Lệ Dĩnh. Không ai ngờ Phùng Thiệu Phong lại muốn có thêm một cô con gái với Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ly hôn nhiều năm. Phùng Thiệu Phong cũng đã nhiều lần tìm kiếm bạn đời mới, nhưng Ghi cuối cùng nhận ra không ai có thể thay thế Triệu Lệ Dĩnh trong lòng mình. Vì vậy, anh nhiều lần tìm cách tái hôn với Triệu Lệ Dĩnh, hy vọng hàn gắn lại gia đình. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh ngày càng tốt hơn sau khi ly hôn. Tuy không nỡ từ chối lời cầu hôn của Phùng Thiệu Phong, cô cũng đưa ra hai điều kiện, không sinh con thứ hai và không sống chung với mẹ chồng. Có người cho rằng Phùng Thiệu Phong nên tôn trọng quyết định của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng cũng có người cho rằng họ nên quay lại với nhau vì gia đình trọn vẹn của con. Từ thần tượng đến lỗi thời, con đường hồi sinh của Phùng Thiệu Phong khiến các ngôi sao nổi tiếng phải xấu hổ. Từ việc bị chế giễu là thần tượng nhờn đến việc vào vai một nhân vật văn hóa kháng chiến chống Nhật trong phim truyền hình CCTV, Phùng Thiệu Phong đã dùng kỹ năng vụng về của mình khi chép lại nhợ. Tôi ký 200.000 từ và ho ra máu trong bùn ở nhiệt độ âm 5 độ C để khiến khán giả lau nước mắt và thở dài. Lần này tôi thực sự không làm mọi người thất vọng. Đến diễn viên giống như giấm cũ, phải chịu ép. Thử thách của thời gian. Mùa hè năm 2025, một người đàn ông trung niên mặc áo dài, hai tay chắp sau lưng xuất hiện giữa núi non và mặt nước ở Quế Lâm. Phùng Thiệu Phong, 46 tuổi, ngồi xổm bên bờ sông Ly, cầm trên tay một cuốn sổ tay cũ nát, lẩm bẩm điều gì đó và chỉ về phía dòng sông. Những du khách đi ngang qua giơ điện thoại lên chụp ảnh và ngay lập tức có rất nhiều bình luận nổ ra, chú này là ai vậy? Thế còn quay video ngắn thì sao? Anh ấy trông giống chú thứ hai của tôi và anh ấy vẫn tạo dáng mặc dù quần áo đã sơn. Họ không biết rằng người đàn ông được coi là ông chú nổi tiếng trên mạng này chính là Bát Hoàng Tử nổi tiếng khắp cả nước lúc bấy giờ, và họ không bao giờ nghĩ rằng 3 tháng sau, ông sẽ vào vai mụ. Tôi nhân vật văn hóa trong chiến tranh kháng Nhật trong bộ phim truyền hình Giờ Vàng trên CCTV đến một, khiến vô số khán giả lau nước mắt và thở dài. Lần này Phùng Thiệu Phong thực sự không làm chúng ta thất vọng. Nếu quay ngược lại 8 năm trước, Phùng Thiệu Phong lúc đó đã là một người hoàn toàn khác. Vào cuối mùa thu năm 2019, các tay săn ảnh chờ sẵn bên ngoài một khách sạn cao cấp ở quận Triều Dương, Bắc Kinh đã ghi lại được một cảnh tượng gây sốc. Phùng Thiệu Phong, mặc đồ hiệu Givenchy, cùng bà, em gái là người nổi tiếng trên mạng vội vã lên xe kéo theo một chiếc vali màu hồng. Bức ảnh có chú thích sự tàn vỡ của cuộc hôn nhân của một gia đình giàu có đã được xác nhận và nó đã đứng đầu danh sách tìm kiếm thịnh hành vào tối hôm đó. Cư dân mạng đã đào lại hình ảnh Gu Nhi trìu mến của anh trong mình lan chuyện năm trước và nói đùa rằng anh từ một nhân vật trìu mến trở thành một tên khốn gian dối chỉ trong vài giây. Điều đau lòng hơn nữa là bộ phim truyền hình Michelle Ferland có sự tham gia của anh chỉ đạt điểm Douban là 4,8 và hàng loạt bình luận như nhờn và mang nặng tính thần tượng khiến rating liên tục giảm. Phùng Thiệu Phong đã đau khổ thế nào trong thời gian đó? Một thương hiệu thể thao mà anh đại diện đã giúp quảng cáo chỉ sau một đêm, một dự án phim mà anh ban đầu đã đồng ý quay đột nhiên thay đổi dàn diễn viên và thậm chí những người hàng xóm sống cùng khu vực cũng chỉ trích anh. Một lần, khi anh đang mua đồ tạp hóa ở siêu thị, cô gái ở quầy thanh toán đột nhiên thì thầm, đây không phải là người nổi tiếng đã lừa dối vợ anh sao? Các khớp ngón tay của anh ấy trở nên trắng bệch khi anh ấy nắm chặt chiếc túi nhựa. Bước ngoặt đến vào đầu mùa xuân năm 2021, khi anh gặp một diễn viên kỳ cựu trong quá trình quay phim ở Hoành Điếm. Nhìn thấy anh liên tục luyện tập biểu cảm nhân vật trước gương, đối phương không khỏi nhắc nhở, chàng trai trẻ ánh mắt của cậu đầy kịch tính, đừng lúc nào cũng nghĩ đến việc dựa vào ngoại hình để em sống. Những lời này như một gáo nước lạnh dội vào anh. Từ ngày đó trở đi, Phùng Thiệu Phong dường như trở thành một người khác. Khi quay phim Home, để vào vai một họa sĩ nghèo khó, anh đã đến học viện mỹ thuật làm kiểm tra viên trong 3 tháng. Có một cảnh anh phải xé nát bức tranh dưới trời mưa, đập vỡ khung tranh hơn 20 lần, cho đến khi lòng bàn tay bị mảnh kính vỡ đâm thủng, máu chảy ra. Mọi người trong đoàn làm phim đều nói, thay phiên quay phim như thể đang liều mạng vậy. Điều thậm chí còn kỳ lạ hơn là khi anh ấy đảm nhận vai địch nhân kiệt trong Đường Sơn Sương Mù, để có được cảm giác của một thám tử trung niên, anh ấy đã sao chép 3 tập chương về Võ Tắc Thiên Chon, ghi từ chị thông giám và thậm chí còn nhờ một nhà vô địch cờ vây tư vấn về cách chơi cờ vua trong vở kịch. Khi rơi khỏi dây, phản ứng đầu tiên của anh không phải là kêu lên vì đau mà là kiểm tra xem bộ hồ sơ anh đang cầm trên tay có bị hỏng không. Bước ngoặt đến nhanh hơn dự kiến. Đầu mùa xuân năm 2023, bộ phim Nội ngoại hôn nhân có sự tham gia của anh được phát sóng trên kênh CCTV 8. Trong phim, anh vào vai một kẻ khốn nạn thích kiểm soát người khác, khiến khán giả vừa yêu vừa ghét anh. Có một cảnh bạo lực gia đình mà anh ta không dùng diễn viên đóng thế. Cú đấm mạnh như búa bổ vào vai nữ diễn viên khiến đạo diễn phía sau màn hình phải lên tiếng, anh đánh tôi thật à? Phùng Thiệu Phong chỉ phẩy tay, tôi đã điều tra các vụ bạo lực gia đình trong 3 tháng, những kẻ gây án sẽ hít một hơi rồi mới ra tay. Vào đêm phát sóng chương trình, từ khóa hashtag đã trực tiếp thống trị các tìm kiếm hát, với cư dân mạng bình luận, cảnh chiến đấu này thậm chí còn hấp dẫn hơn cả phim võ thuật. Điều thực sự khiến Phùng Thiệu Phong thay đổi chính là bộ phim truyền hình chủ chốt của CCTV The Position được khởi quay vào năm 2025. Để vào vai hạ diễn trong thời kỳ kháng chiến văn hóa, ông đã làm 3 điều khiến đoàn làm phim sửng sốt. Ông dành 4 tháng tại Thư viện Quế Lâm và chép tay một cuốn nhật ký lịch sử dài 200.000 từ. Ông đặc biệt mời các nhà ngôn ngữ học đến luyện tiếng quan thoại Quảng Tây một cách chân thực hơn so với người dân địa phương.
Ông thậm chí còn bỏ tiền túi ra mua một bản sao của chiếc bút máy những năm 1930 chỉ để tái hiện lại động tác xoay bút nhỏ của Hạ Diễn khi viết. Có lần, khi quay một cảnh đêm, anh nằm trong bùn ở nhiệt độ âm 5 độ C trong 2 giờ chỉ để quay cận cảnh nhân vật ho ra máu và bọt máu bắn tung tóe trên những tờ báo cũ. Sau giờ làm việc, các nhân viên phát hiện có một bản sao của cuốn về chiến tranh kéo dài chứa đầy chú thích trong túi áo khoác quân đội của ông, với các góc bị cong lên. Vào ngày bộ phim được phát sóng, Phùng Thiệu Phong đang tham gia hoạt động hỗ trợ học sinh tại một ngôi làng nghèo ở Quảng Tây. Một đứa trẻ hỏi ông, chú Phong, tại sao ông Hạ Nghiên, nhân vật mà chú đóng, lại thà chết đói để xuất bản báo? Ông chạm vào đôi bàn tay đỏ ửng, lạnh cóng của đứa trẻ và nói, giống như bây giờ con học hành chăm chỉ, tương lai con sẽ có thể giúp nhiều người nhìn thấy ánh sáng hơn. Câu nói này được một phóng viên đi ngang qua ghi lại, cùng với bức ảnh anh ngồi xổm dưới đất buộc dây giày cho một đứa trẻ, đã nhận được 3 triệu lượt thích trên Douyin vào ngày hôm đó. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là Cục Văn hóa và Du lịch Quế Lâm đã tận dụng cơ hội này để mở tuyến check-in đến cùng địa điểm quay phim với Hạ Diễn, qua đó giúp các đặc sản địa phương của hơn 20 ngôi làng trở nên nổi tiếng. Phùng Thiệu Phong hiện đã trở thành sự thay thế trong ngành giải trí. Trong khi bạn bè đồng trang lứa bận rộn bán hàng qua livestream, anh đưa con trai đến trại trẻ mồ côi dạy trẻ em chơi cờ vua. Khi những người nổi tiếng tranh nhau lên trang bìa tạp chí thời trang, anh lại ngồi xổm ở công trường xây dựng trò chuyện với công nhân nhập cư. Khi các ngôi sao giao thông dựa vào xì căng đan để thổi phồng bản thân, anh âm thầm tài trợ cho một bé gái ở vùng núi Vân Nam đi học. Trong 10 năm, khi giới truyền thông hỏi ông về bí quyết thành công, ông chỉ vào những tờ giấy nhờ dán trên tường phòng làm việc và nói, không có sự trở lại, tôi chỉ coi mỗi vai diễn là một câu chuyện có thật. Những lời này nghe có vẻ đơn giản, nhưng nếu bạn suy ngẫm kỹ, chúng sẽ tiết lộ sự khôn ngoan của một diễn viên kỳ cựu đến trong thời đại theo đuổi thành công nhanh chóng này. Một số người bận rộn thu hú tôi lượng truy cập, trong khi những người khác lại dùng công sức chăm chỉ để đánh bóng thời gian. Mấy hôm trước, tôi đi ngang qua chợ rau, nghe hai cô vừa hái cà chua vừa trò chuyện, nghe nói nam diễn viên đóng vai Bát Hoàng tử giờ rất thành công. Ngay cả láo gia nhà tôi cũng thích xem phim của anh. Ên ấy, ai có thể ngờ rằng Phùng Thiệu Phong, người bị cả đài truyền hình gán cho cái mác kẻ cặn bã và sự nghiệp tụt dốc thảm hại xuống đáy Thái Bình Dương, giờ đây lại trở thành con cưng của CCTV. Tình tôi, ít bất ngờ này thậm chí còn thú vị hơn cả những bộ phim truyền hình sáo rỗng lúc 8 giờ. Khi nghe tin, tôi gần như mất thăng bằng vì hạt rơi trên tay và chúng rơi thẳng xuống chân tôi. Tôi đoán ngay, cả Triệu Lệ Dĩnh, vợ cũ của anh, người đã chính thức công khai và chính thức ly hôn, cũng sẽ hơi nhếch mép khi nghe thấy tiếng động này và lẩm bẩm trong lòng, wow, anh chàng này của thực có bản ên. Ính, hay nghĩ đến câu chuyện 30 năm phương Đông, 30 năm phương Tây trong ngành giải trí. Phùng Thiệu Phong đích thân chứng minh điều đó. Có quá nhiều thăng trầm đến nỗi bạn có thể làm một bộ phim có tên là Cuộc sống thăng trầm, lấy cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh làm ví dụ. Đó chỉ đơn giản là lễ hội ăn dưa được cả nước theo dõi hàng năm, từ thông báo chính thức trực tiếp làm tê liệt máy trị, hủ hoa bao, nổ tung tìm kiếm nóng hổi, đến cuộc hẹn hò trong vali mơ hồ bị paparazzi chụp ảnh, đến tuyên bố chia tay đột ngột 3 năm sau, mọi bước đi đều bị dư luận dẫm đạp. Trong bãi mìn có như đợt sóng báo đẫm máu. Vào thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong chỉ là một kẻ cặn bã, như thông cáo báo chí giống như mưa đá, tràn ngập. Bất kể studio của anh ta đưa ra bao nhiêu tin đồn, trong mắt em, người ngoài, điều đó giống như đổ thêm dầu vào lửa, và càng mô tả thì tình hình càng trở nên tồi tệ hơn. Mọi người chẳng quan tâm đến sự thật chút nào, họ chỉ thích nhìn chằm chằm vào bộ phim một cuộc hôn nhân giàu có sắp tan vỡ, nhìn anh ta tuột khỏi hào quang của cặp đôi thần tiên và trở thành một gã khốn nạn tham lam. Cảm giác như đang nhìn thấy phiên bản thu nhỏ của thế giới loài người vậy. Và nó thật thú vị. Trong thời gian đó, cuộc sống của Phùng Thiệu Phong như thể bị ông trời đánh chết bằng cây cán bột, không hề có chút bình yên nào. Đúng lúc bạn đang gặp rắc rối trong chuyện tình cảm, sự nghiệp lại đưa anh ra thử thách dội số nước đá khiến bạn cảm thấy lạnh lẽo toàn thân. Bạn có nhớ bộ phim In Such a No Such Magic mà anh ấy đóng không? Người họa sĩ thích kiểm soát mà anh thủ vai trong phim đã hứ. Anh chịu mọi lời chỉ trích từ bên ngoài màn ảnh. Mọi người chỉ vào mũi anh ta và mắng, anh diễn thật quá, anh đang diễn chính mình á. Anh ta có vẻ như là một kẻ khốn nạn cả trong và ngoài phim, khiến mọi người cảm thấy phát ốm. Chúng ta hãy cùng xem bộ phim Pháo đài tiền bạc. Doanh thu phòng vé thực sự là một thảm họa. Sau khi phát hành được nửa tháng, doanh số chỉ chạm mốc 3 triệu. Giới truyền thông vung bút và trực tiếp đóng dấu đây là một sự nghiệp Waterloo. Nó thậm chí còn chẳng gây được tiếng vang gì, giống như con tàu Titanic đang chìm xuống đáy biển vậy. Tệ hơn nữa là hình tượng An thần hóa trang ban đầu của anh được tích lũy qua Bát Hoàng tử đáng mến trong cung điện và vị thần chiến tranh anh hùng, bá đạo trong Lan Lăng Vương giờ đây đã trở thành một gông cùm nặng nề. Diễn xuất trong một vở kịch hiện đại, khán giả phàn nàn rằng ông nói chuyện bằng trang phục cổ xưa và điều đó làm họ mất tập trung vào chương trình. Diễn xuất trong một bộ phim thần tượng, mọi người lại phàn nàn về ông ta đã già rồi mà vẫn nói chuyện yêu đương với một cô gái trẻ. Có phải là nhờn không? Đây không phải là diễn xuất, đây là cảnh nhân vật sụp đổ hoàn toàn. Lúc đó, anh như bị đá từ trên mây xuống vũng lầy. Tài nguyên của anh ta giảm sút rõ rệt và ngay cả không khí cũng tràn ngập cảm giác buồn bã, như thể đã đến lúc anh chàng này phải rời khỏi vòng tròn chưa. Điều đó khiến mọi người lo lắng cho anh ấy.
Nhưng ai ngờ rằng, đúng vào lúc mọi người đều cho rằng anh sắp biến mất không dấu vết và hoàn toàn không còn tồn tại nữa, anh chàng Phùng Thiệu Phong này lại lặng lẽ bắt đầu chế độ tự cứu. Bạn có nghĩ rằng sự mắng mỏ mà ông ấy nhận được trong thời gian đó đã mở ra kinh nhâm và kinh độ của ông ấy không? Anh ấy không vội vàng xóa sạch tên tuổi của mình, cũng không vội vàng tham gia những bộ phim tệ hại để tăng sự hiện diện của mình. Thay vào đó, ông lặng lẽ làm những điều lớn lao và lặng lẽ điều chỉnh con đường cuộc đời mình. Nếu trước đây anh ấy chọn kịch bản dựa trên độ đẹp trai và sự nổi tiếng, thì giờ anh ấy muốn có sức nặng và chiều sâu. Đây không chỉ đơn thuần là sự thay đổi hướng đi mà là sự điều chỉnh mang tính chiến lược chính xác đến mức khiến mọi người phải hoan nghê. Sự thật rằng ngành giải trí trong nước không tin vào nước mắt, mà tin vào những người có thể lựa chọn con đường được thể hiện rất tốt, đúng như trong sách giáo khoa. Nếu nói về sự thay đổi lớn nhất của Phùng Thiệu Phong trong 2 năm qua, thì không chỉ đơn giản là anh từ một ông chủ béo trở thành một ông chủ đẹp trai, mặc dù anh thực sự đã đẹp trai hơn rất nhiều, nhưng phải nói rằng khi một người giảm cân, tinh thần và năng lượng của anh ta ngay lập tức khác biệt, mà là con mắt chọn kịch bản của anh ta, giống như anh ta đã mở ra con mắt thứ ba. Anh Butter dồn hết tâm sức vào những vai diễn có chiều sâu hơn, gần gũi với thực tế hơn và tạm biệt gánh nặng thần tượng trước đây. Lấy họa sĩ Si Iwan trong tác phẩm Home làm ví dụ, ông đã khắc họa sự thớ pi kém và bất lực trong tận xương tủy, cũng như sự kiên trì đầy sẹo trong tình yêu một cách sống động. Ông đã khắc họa một cách sống động tình thế tiến thoái lưỡng nan và sự đấu tranh của một người đàn ông trung niên, cho khán giả thấy được sự tinh tế và những tầng lớp ẩn giấu trong kỹ năng diễn xuất của ông. Tôi đã bị sốc khi nhìn thấy nó. Đây có còn là Phùng Thiệu Phong từng bị gọi là kẻ làm mỡ không? Đây chỉ đơn giản là một sự bùng nổ về kỹ năng diễn xuất, trực tiếp tát vào mặt những người nói rằng anh ấy chỉ biết tỏ ra ngầu. Sau đó là thám tử địch nhân kiệt trong Đường Sơn Sương Mù. Lần này, vai diễn phục trang hoàn toàn khác với những nam chính trong phim thần tượng như Bát Hoàng Tử và Lan Lăng Vương. Ông đã thể hiện hình ảnh một người đàn ông thông thái, có trí tuệ tuyệt vời, yên tĩnh và kiềm chế, trực tiếp xóa bỏ cái mắc nhờn và lấy lại được sự yêu mến của khán giả. Bạn thấy đấy, đây đúng là bậc thầy thực sự. Anh ấy đã thay đổi tính cách của mình mà không gây ra bất kỳ tiếng động nào. Bạn gọi cái này là gì? Đây gọi là lặng lẽ đứng ra và làm mọi người ngạc nhiên. Và chỉ 2 ngày trước, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đã có bước ngoặt ngoạn mục. Bộ phim truyền hình Persistent có sự tham gia của anh đã trở thành dự án trọng điểm của CCTV. Bộ phim này không phải là một trong những bộ phim về giao thông quy mô nhỏ. Nó tập trung vào sự phản kháng về mặt văn hóa trong cuộc chiến tranh kháng chiến chống lại sự xâm lược của Nhật Bản. Chủ đề này nghiêm túc và sâu chỉ cần lắng nghe thôi cũng thấy nặng nề. Phùng Thiệu Phong vào vai Hạ Nghiên, một đại diện của giới văn hóa. Để có thể đóng tốt vai diễn này, anh đã phải làm việc rất chăm chỉ. Ông bắt đầu nghiên cứu các tài liệu lịch sử trước đó vài tháng và thậm chí còn tham khảo ý kiến của các chuyên gia chỉ để làm cho vai diễn của mình chính xác và giống thật hơn. Kiểu làm việc chăm chỉ này thực sự tôi hiếm trong ngành giải trí đầy biến động này. Bạn có biết điều gì quan trọng hơn không? Nhân kỷ niệm sự kiện ngày mùng 7 tháng 7, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc và Quốc vụ viện đã đích thân vinh đi anh và khen ngợi tác phẩm này, đồng thời đề cử đây là tác phẩm văn học nghệ thuật xuất sắc kỷ niệm 80 năm chiến thắng của cuộc kháng chiến chống Nhật xâm lược. Đây là sự xác nhận chính thức. Hàm lư, uông vàng trong đó thậm chí còn thật hơn vàng và cứng hơn kim cương. Sau làn sóng hoạt động này, Phùng Thiệu Phong không chỉ đơn giản là lật đổ mà còn trực tiếp được thăng chức, đứng vững ở chúng tôi. Âm quả sân khấu chính thống, cảm giác này giống như đang chơi một trò chơi vậy. Anh ấy đã đi từ một người mới bị mọi người chế giễu đến việc được nâng cấp trực tiếp lên trung cấp cao nhất loại chủ. Em được chứng nhận chính thức và có hào quang riêng. Nhìn Phùng Thiệu Phong hiện tại, anh đã đạt được bước nhảy vọt về chất và có những tiến bộ vượt bậc. Tài nguyên của anh ấy đã được nâng cấp rõ rệt. Sự chứng thực của ông đã chuyển trực tiếp từ hàng tiêu dùng nhanh sang đồng hồ cao cấp như Hublot. Khẩu vị và trình độ của anh ta được cải thiện ngay lập tức, giống như cá chép nhảy qua cổng rồng. Những bộ phim anh ấy quay có thể được phát sóng trên CCTV, anh ấy cũng có thể đầu tư vào các dự án đạo diễn trẻ và trở thành nhà sản xuất. Bối cảnh kinh doanh này rõ ràng không thể so sánh với ngôi sao giao thông mặc trang phục chỉ dựa vào ngoại hình. Để kiếm sống vào thời đó, ông thậm chí còn bắt đầu cố tình thay đổi hình ảnh của mình trước công chúng. Anh không còn là nhân vật chủ đề thường xuyên xuất hiện trên các bản tin giải trí nữa. Thay vào đó, ông tích cực tham gia vào các dự án phúc lợi công cộng, phục hồi nông thôn và sử dụng ảnh hưởng của mình để làm một số việc mang lại năng lượng tích cực. Đây không chỉ là thành công trong sự hiệp mà còn là sự định hình lại thương hiệu cá nhân, một sự chuyển mình ngoạn mục từ một ngôi sao giải trí thành người có trách nhiệm xã hội. Nói một cách thẳng thắn, anh không còn là ngôi sao có thể kiếm sống chỉ bằng ngoại hình và những vụ mê bố nữa. Anh ấy có sự tự tin và sức nặng và anh ấy đứng thẳng đầu. Mặt khác, mặc dù Triệu Lệ Dĩnh vẫn là nữ hoàng dê tinh và cỗ máy tạo hit trong giới, và mỗi bộ phim cô phát hành đều có thể tạo nên cơn sốt, nhưng sức hút của cô là không thể nghi ngờ. Nhưng gần đây, có người lại bàn tán về vai diễn đồng nhất của cô. Vai diễn của cô gần như giống nhau hết lần này đến lần khác, như thể cô đã rơi vào vùng an toàn, giống như một đầu bếp hàng đầu, mặc dù món nào cũng ngon nhưng luôn có cảm giác thiếu sự mới lạ. Về phần Phùng Thiệu Phong, anh lao vào chủ đề chính và trực tiếp nhận được giấy thông hành chính thức. Đây quả là một bước đi sáng suốt. Anh không chỉ lột xác thành công mà còn vô hình thoát khỏi cái mác chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh và sở hữu bản sắc riêng độc lập và quan trọng hơn. Giống như mọi người trước đây chỉ biết đến anh ấy qua cái tên
Anh này của anh này, nhưng giờ anh ấy đã có biển hiệu vàng của riêng mình, và tấm danh thiếp này sáng lấp lánh vàng và chứa đầy nội dung vàng. Anh ấy có thể khoe nó ở bất cứ nơi đâu và cảm thấy rất tự hào. Vì vậy, bạn thấy đấy, lĩnh vực giải trí trong nước đôi khi thực sự không tin vào nước mắt, nhưng nó hoàn toàn tin tưởng vào những người biết chọn con đường, có thể giữ bình tĩnh và dám cách mạng hóa bạn. Bản thân, hành động của Phùng Thiệu Phong là bài học cho tất cả những nghệ sĩ đang sa lầy. Khi thủy triều rút, điều đó không phụ thuộc vào việc bạn có lượng người xem hay không, mà phụ thuộc vào việc bạn có trọng lượng và khả năng đảm nhiệm những vai diễn thực sự sâu sắc và có giá trị đó hay không. Giống như khi thủy triều rút, bạn sẽ biết ai đang bơi khỏa thân, nhưng Phùng Thiệu Phong không chỉ mặc quần áo mà còn mặc một bộ vesti được may đò riêng, đứng dưới ánh đèn sân khấu và tận hưởng khoảnh khắc nổi bật của mình. Từ việc vướng vào bê bối đến trở thành nhân vật nổi tiếng tại CCTV, con đường anh gian nan của Phùng Thiệu Phong tuy gập ghềnh, nhưng mỗi bước đi đều vững chắc và đầy tầm nhìn chiến lược. Đây không chỉ là bản ghi chép về những thăng trầm của một ngôi sao, mà còn là một trường kiểu mẫu về sự tự cứu rỗi và lựa chọn nghề nghiệp. Đúng vậy, các diễn viên trẻ ngày nay thực sự nên học hỏi từ người khác và ngừng làm những điều cầu kỳ đó mọi lúc. Nghe những lời này, tôi chợt nhớ đến lời Phùng Thiệu Phong từng nói trong một cuộc phỏng vấn, diễn viên giống như giấm lâu năm, phải chịu đựng được thử thách của thời gian. Đây là một câu nói tuy thô thiển nhưng đúng. Suy cho cùng, trong thời đại đồ ăn nhanh này, việc có thể bình tĩnh và nấu một nồi súp ngon là một kỹ năng thực sự